Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, Long Ngạo Thiên của chiến đội Tuyết Ma Tông ra sân đã đánh bại Hoắc Vũ Hạo và Tiêu Tiêu. Tiếp theo đây, Từ Tam Thạch có thể đem về chiến thắng cho Đường Môn hay không? Ngay bây giờ, hãy cùng mình tìm hiểu nhé. Trên sàn đấu, vừa bắt đầu thì Tam Thạch đã triển khai huyền minh trấn phá giải công kích của đối thủ. Thấy vậy, Long Ngạo Thiên khẽ nhếch miệng, một cú đấm đem theo khí thế thiên nhân hợp nhất giáng xuống, khiến tấm khiên của hắn bị đánh vỡ. Không chỉ vậy, trước ánh mắt thất kinh của mọi người, 7 cái hồn hoàn trên người Long Ngạo Thiên cũng phóng thích ra. Hơn nữa, sự phối hợp hồn hoàn cao hơn bất cứ thành viên nào trong chiến đội Đường Môn cũng lộ diện. Thất hoàn hồn thánh còn xuất thân từ bản thể tông, cường giả bậc này khiến ngay cả Từ Thiên Nhiên, Kính Hồng Trần và vị cường giả Thánh Linh Tông cũng không kìm được kích động. Trước khi Long Ngạo Thiên xuất chiến, Phương Thu Nhi được coi là cường giả mạnh nhất đại hội lần này, cũng đại biểu cho lực chiến đấu mạnh mẽ nhất. Nhưng lúc này, cho dù Long Ngạo Thiên vẫn chưa chính thức động thủ thì người sáng suốt đều hiểu được trình độ của hắn chắc chắn vượt qua Vương Thu Nhi. Lúc này, ở dưới lôi đài, liên hoàn cước của Long Ngạo Thiên không ngừng oanh kích vào tấm khiên nhằm phá vỡ thế thủ công của Từ Tam Thạch. Nhưng không ngờ, tấm chắn trong tay Từ Tam Thạch lại hết lớp này đến lớp khác. Phải khen cho khả năng phòng ngự trước đối thủ cường công của Từ Tam Thạch thật sự đã đạt đến cảnh giới xuất thần nhập hóa. Tuy nhiên, danh xưng thất hoàn hồn thánh của Long Ngạo Thiên cũng không phải chuyện đùa. Lúc này, gã phóng người lên không trung, song trưởng đánh ra một kích cuồng thân chạm, tạo thành một lưỡi đao khổng lồ chém xuống đỉnh. Áp lực kinh khủng nện xuống, trong nháy mắt Từ Tam Thạch cùng Huyền Minh Quy Sắc Thuẫn của hắn bị chia ra làm hai. Nhưng ngay lúc đó, Huyền Minh Quy Sắc Thuẫn lại biến thành một dòng chất lỏng. Thanh âm của Từ Tam Thạch từ bốn phương tám hướng vang lên. Đòn tấn công có mạnh hơn nữa cũng không cách nào phá được nước. Tầng phòng ngự mạnh nhất chính là nước. Muốn phá vỡ phòng ngự của ta, hãy đem toàn bộ bản lãnh của ngươi bày ra đi. Bị chọc tức, Long Ngạo Thiên nổi giận, cả người đột nhiên giống như con quay không ngừng xoay tròn với tốc độ cao. Thấy đối thủ đang ở trong trạng thái thiên địa biến, vì vậy Từ Tam Thạch không có cách nào khóa được vị trí của gã. Cho nên, người bị Huyền Minh Chí Hoán thay đổi vị trí tất nhiên không thể là Long Ngạo Thiên. Mà trên đài thi đấu lúc này, trừ Từ Tam Thạch cùng Long Ngạo Thiên ra thì chỉ còn Trọng Tài. Vậy là Từ Tam Thạch vội lên tiếng nhận thua để Bất Phá Đấu La thay mình đỡ một đòn toàn lực của tên gia hỏa kia. Nháy mắt sau, va chạm cung kích cùng Trọng Tài xong, sắc mặt Long Ngạo Thiên hết sức khó coi. Bất Phá Đấu La cũng hung hăng trợn mắt nhìn Từ Tam Thạch. Có thể nói, cho dù Hoắc Vũ Hạo tự nhận có chiến thuật thiên biến vạn hóa, nhưng khi nhắc tới trình độ vô sỉ trong chiến đấu với Từ Tam Thạch, cũng chỉ có nước cam bái hạ phong mà thôi. Sau trận đấu này thì đài thi đấu cũng bị phá hoại, dẫn đến hư hỏng nghiêm trọng. Công chúa Duy Na đã chủ động cùng Đường Môn trực tiếp thi đấu đoàn đội để phân thắng bại. Lúc này, khi trận đấu quyết định gay cấn nhất sắp diễn ra, những người xem dưới đài không ngừng gào thét cổ động, làm cho không khí toàn trường trở nên sôi sục như miệng núi lửa sắp phun trào. Bối Bối trở về giữ cương vị đội trưởng nên lần này hắn sẽ ra sân cùng đồng đội để đối phó với bản thể tông. Khi hai bên đứng thành hàng thì Bất Phá Đấu La cũng hô lên hai tiếng bắt đầu. Có điều, trận chiến này e rằng sẽ tạo ra gió tanh mưa máu bởi Từ Thiên Nhiên đã dặn dò Bất Phá Đấu La từ trước phải làm hết sức để cho hai đội này lưỡng bại câu thương. Như vậy thì con đường đến ngôi quán quân của Thánh Linh Tông sẽ bằng phẳng hơn. Lần này, Từ Thiên Nhiên thà để cho Thánh Linh Tông đoạt giải quán quân, bất chấp thiên hạ lâm vào cảnh nước sôi lửa bỏng, cũng không muốn để cho người của Sử Lai Khắc hoặc là bản thể tông đạt được chức vô địch. Bởi vì sau khi cuộc thi này kết thúc, hắn đã có dự định khởi xướng chiến tranh, thế nên bản thân cũng chẳng sợ Tam Quốc trên đấu la đại lục dị nghị về việc này. Danh xưng thất hoàn hồn thánh của Long Ngạo Thiên cũng không phải chuyện đùa. Dưới sàn đấu, bên phía Tuyết Ma Tông, Long Ngạo Thiên vẫn đứng trước chiến đội, ngay bên cạnh hắn là Vương Ngạn Phong cùng Cố Đồng, chia đều đứng hai bên. Bên cạnh Vương Ngạn Phong và Cố Đồng, hơi lùi về phía sau nửa bước là Giang Y Tịch cùng Thần Vũ. 5 người hợp thành một trận hình tam giác, đây chính là trận hình thiên về tấn công. Duy Na công chúa thân là phụ trợ hệ chiến hồn sư đang đứng ở phía sau của trận hình. Trước người nàng có Long Ngạo Thiên che chắn, đây cũng là vị trí được phòng thủ kiên cố nhất. Bên phía Đường Môn, trận hình cũng ngay lập tức xuất hiện biến hóa, Từ Tam Thạch cùng Bối Bối đồng thời vọt lên trước, kề vai nhau tiến lên, thân hình Giang Nam Nam chợt lóe đã biến mất phía sau lưng Từ Tam Thạch, từ phía chính diện nhìn lại không thể thấy được thân hình nàng. Tiêu Tiêu cùng Hoa Thái Đầu ở sau lưng Từ Tam Thạch cùng Bối Bối, hai cánh của Vương Đông Nhi mở ra, nàng không để ý đến Hoắc Vũ Hạo mà vỗ cánh bay lên không trung. Điều khiến đối thủ phải bất ngờ chính là Hoắc Vũ Hạo. Hắn không hề di chuyển mà giơ tay phải lên, một hồn đạo khí hình cầu lớn xuất hiện trước người hắn. Trên đài chủ tịch, nhiều người phải biến sắc, trong đó gương mặt trở nên khó coi nhất chính là hai người Thái tử Từ Thiên Nhiên cùng đương chủ Kính Hồng Trần. Mặc dù hồn đạo khí tổng hợp thích ứng mọi địa hình và tham chắc ở trong Minh Đức Đường cũng không phải hồn đạo khí có độ cơ mật quá cao, nhưng sau khi được nghiên cứu ra, hồn đạo khí này đã được Từ Thiên Nhiên tự mình phê duyệt để trở thành một trong những vũ khí chiến đấu chủ lực của Nhật Nguyệt Đế quốc. Hiện tại đã bắt đầu tiến hành sản xuất với số lượng lớn rồi. Nhưng giờ khắc này, một hồn đạo khí cơ mật đang trong giai đoạn quan trọng, chế tạo thành vũ khí quân sự lại xuất hiện trên đài thi đấu, Từ Thiên Nhiên có thể không tức giận được sao? Đến đây thì cũng hết tập 85 Đấu La Đại Lục 2. Liệu rằng diễn biến tiếp theo sẽ hấp dẫn như thế nào? Ấn theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn.